336 triệu là con số mà các bạn cần bỏ ra để sở hữu chiếc VinFast Fadin phiên bản tiêu chuẩn tại tháng 6 năm 2021 và sẽ là 395 triệu dành cho phiên bản cao cấp. Ở phía bên kia chúng ta có chiếc Hyundai i10 AT Sedan 415 triệu, còn Kia Morning GT Line thì ở trên đỉnh của phân khúc với 439 triệu. Không khó để chúng ta giải thích vị trí dẫn đầu của chiếc VinFast Fadin trong phân khúc xe đô thị cỡ nhỏ. Và đây là video flash review đầu tiên của GearUp. Chủ đề của chúng ta là chiếc VinFast Fadin, một chiếc xe non trẻ với chỉ 2 năm tuổi thôi, nhưng thực ra nó là tâm điểm của mọi luồng dư luận ở trên Internet. Flash nghĩa là tia chớp, và các bạn sẽ thấy mọi yếu tố ở đây chúng tôi đều ưu tiên cho việc nhanh, cả về nội dung lẫn hình ảnh. Nếu các bạn muốn xem và nghe đã hơn thì format in-depth review của GearUp có thể là một cái tên mà các bạn muốn tìm kiếm. Và gợi ý của tôi là GearUp Navara 2021. Với tôi thì VinFast Fadin có 4 điểm mạnh vượt trội hơn so với đối thủ, và nó diễn giải một cách rất logic về việc mẫu xe này dẫn đầu ở phân khúc hạng A. Nói không qua thì với chiếc VinFast Fadin các bạn cảm nhận được cái mức độ chắc chắn và cứng cáp của nó so với mặt bằng ngay từ việc chạm vào cửa xe, đóng cái cửa lại. Thứ hai, khi các bạn bước vào trong nội thất, sự chắc chắn được hiển thị rất rõ nét. Phong cách thiết kế của GM vẫn còn đây, chúng ta sẽ vẫn thấy những cái đường nét cứng cáp, đàn ông và nam tính như trên chiếc Trailblazer, trên chiếc Track, trên chiếc Captiva trước đây. Tất cả những chi tiết đó vẫn còn ở trên chiếc Fadin. Điểm thứ hai khi nói về sự chắc chắn của Fadin đó là ở phần khung gầm. Các bạn sẽ kiếm được một chiếc xe mà tôi nói rằng cái mức độ trung hòa dao động của nó diễn ra rất tốt. Hiếm khi mà các bạn cảm nhận được cái mức độ va chạm của mặt đường được truyền vào tới tận khung xe, thứ mà chúng ta thường phải chấp nhận ở phân khúc hạng A nói chung. Và cuối cùng, điểm chắc chắn mà tôi muốn đề cập nằm ở phần vô lăng. Fadin không phải là một chiếc xe mang lại cảm giác lái quá tốt, nhưng với những gì mà chúng ta kỳ vọng ở phân khúc hạng A thì đây là một cái kiểu vô lăng mang tới cái mức độ căng chắc tương đối, và sự phù hợp của nó với đô thị cũng là một thứ mà chúng ta cần phải đề cập. Điểm thứ hai trong 4 điểm tổng thể tạo nên vị thế của Fadin đó là mức độ êm ái. Nói về khả năng cách âm thì chiếc xe của VinFast có khả năng đặt cạnh một số chiếc xe khoảng 600-700 triệu nếu nói về con số đo trên máy. Còn nói về mặt cảm nhận thì các bạn sẽ ít khi nghe thấy những cái tiếng đường, tiếng lốp nó vọng vào quá thô bạo ở trong cabin. Lại tiếp tục là một thứ mà chúng ta thường thấy ở những chiếc xe hạng A. Điểm khác nói về việc chiếc Fadin mang lại cảm giác êm ái, tôi cho là nó nằm ở hệ thống treo. Đây là một chiếc xe có hệ thống treo không quá mềm, không quá êm, nhưng nó có mức độ thấm. Các bạn va chạm với mặt đường, nó ít khi bị dội vào trong cabin. Và ở đây thì tôi lại muốn nói dài dòng một chút, đó là với những chiếc xe hạng A nói chung thì anh em có thể thường thấy cái phong cách phổ biến là nó hơi lỏng lẻo, nó hơi mỏng với thân xe. Còn Fadin thì là một chiếc xe nổi bật ở chiều hướng ngược lại, nó chắc và nó hấp thu được dao động. Và ở khía cạnh này thì chiếc Hyundai i10 cũng là một chiếc xe mà tôi đánh giá cao nói về cái khả năng mang lại cái sự thoải mái cho người trong xe mỗi khi mà tài xế không ngại va chạm với mặt đường. Điểm thứ ba tạo nên vị thế của Fadin nó nằm ở phần động cơ. Các bạn có một chiếc xe mà nó chạy thoáng, dễ chịu, thậm chí là tăng tốc nhanh. Và chúng ta phải nhắc tới một thứ, đó là khối lượng khô của chiếc Fadin nó nặng lên tới cả tấn, con số lớn so với những chiếc xe hạng A khác. Ở đây các bạn không chỉ có một mẫu động cơ mà nó mạnh ở trên giấy tờ đâu, mà cái phong cách vận hành của nó cũng rất là dễ chịu nữa. Chúng ta có kiểu lên tua nhanh, các bạn có thể ép tua lên rất cao mà tiếng máy tròn, nó không bị ù, nó không tạo ra cảm giác khó chịu. Và thứ duy nhất mà tôi muốn nói về cái cảm giác không dễ chịu ở trên động cơ của Fadin đó là cái mức độ rung nhẹ nhẹ, đều đều ngay từ khi mà các bạn nổ máy và ở những cái giải tua đầu. Còn khi các bạn tiến lên với cái mức tua cao hơn khoảng 1.500 vòng đổ lên thì tiếng máy tròn và nó dung hòa tốt những dao động đó. Chúng ta sẽ hoàn toàn có một cảm giác là dễ chịu ở trong khoang xe. Và chúng ta sẽ vẫn phải đưa Fadin vào trong cái tham chiếu phân khúc của nó. Ở đây động cơ của Fadin có thể nói rằng bây giờ chính là động cơ tốt nhất ở trong phân khúc hạng A. Các bạn sẽ không tìm thấy động cơ nào tốt hơn. Điểm thứ tư tạo ra vị thế cho Fadin chính là điểm mạnh của mẫu xe này khi ra mắt ở thị trường Việt Nam. Nó tạo ra một ấn tượng, một chiếc A+, tức là các bạn có những cái trang bị mà nó tốt mà chúng ta thường thì thấy ở phân khúc cao hơn. Ví dụ như là hỗ trợ khởi hành ngang dốc, kiểm soát lực kéo, hỗ trợ chống lật và 6 túi khí. Đó là những trang bị mà các bạn sẽ tìm thấy ở trên phiên bản cao cấp. Còn phiên bản mà tôi đang cầm lái là phiên bản tiêu chuẩn, thế nên trang bị an toàn của nó cũng chỉ ở mức vừa vừa thôi. Nhưng nhắc lại, mức giá bán chỉ khoảng trên 300 triệu của mẫu xe này với những trang bị an toàn đó cũng vẫn là tốt rồi.
Quá nhiều nội dung tích cực cho VinFast Fadin và bây giờ thì sẽ đến phần mà tôi cho rằng fan hâm mộ của mẫu xe này sẽ không được thích cho lắm. Đó là 2 điểm mà tôi cho rằng người ta sẽ lăn tăn khi nghĩ về Fadin ở trong phân khúc xe đô thị cỡ nhỏ. Đầu tiên đó là về phần kích thước và không gian. Rõ ràng là VinFast Fadin không phải mẫu xe có lợi thế ở khu vực này. Nói về phần trục cơ sở hay kích thước tổng thể thì Fadin khó có thể so được với những chiếc xe to ở trong phân khúc như là Toyota Wigo hay Hyundai i10. Còn về phần không gian ở bên trong, các bạn sẽ thấy rằng đâu đó phong cách thiết kế kiểu châu Âu của Fadin nó có một cái hiệu ứng tương đối ngộp. Đặc biệt là hàng 1 khi mà vô lăng chỉ chỉnh được 2 hướng, với tôi là một điều không được thích thú cho lắm. Còn ở hàng ghế thứ 2 các bạn sẽ có kiểu lưng ghế hơi đứng. Và với phong cách treo của Fadin là nghiêng về khía cạnh cứng cáp thì trên một quãng đường dài và mặt đường không đẹp, người ngồi sau sẽ không cảm thấy dễ chịu đâu. Điểm thứ hai mà VinFast Fadin sẽ không thực sự mạnh ở trong phân khúc này đó là về phong cách thời trang và công nghệ. Rõ ràng các bạn thấy rằng những chiếc xe thuộc phân khúc hạng A bây giờ như là Hyundai i10, tất nhiên là Hyundai i10 thế hệ mới chứ không phải là mẫu i10 ở Việt Nam, rồi chiếc Kia Morning thế hệ mới đang được phân phối ở Việt Nam nữa. Tất cả những mẫu xe kể trên đều minh chứng cho một xu thế, đó là thiết kế của xe hạng A bây giờ cũng bóng bẩy, bắt mắt và nhiều màu sắc công nghệ. Còn Fadin thì các bạn có thể nhìn thấy ngay thôi, cái phong cách tiếp cận của thương hiệu xe Việt Nam với mẫu xe này là sự trung dung. Chúng ta sẽ không nhìn thấy cái màu sắc nhiều công nghệ ngay từ phần đầu xe với phần đèn chiếu sáng chính là chóa phản xạ. Nó nói lên rằng chiếc xe này không phải là mẫu xe có quá nhiều những công nghệ mới. Tiếp đó thì ở phía bên trong xe các bạn sẽ thấy rằng với một cái mức giá khoảng đâu đấy gần 400 triệu thì người ta có quyền được kỳ vọng về những thứ như là Smart Key hay là điều hòa tự động. Đây cũng là một điểm mà tôi cho rằng không hẳn là điểm trừ của Fadin, vì các bạn nhớ rằng ở trên chiếc VinFast Fadin phiên bản cao cấp, bộ trang bị an toàn của nó thực sự là rất vượt phân khúc, xứng đáng làm điểm đối trọng cho việc thiếu vắng đi một số công nghệ cao cấp về mặt hưởng thụ. Nếu để tổng kết rất nhanh về chiếc VinFast Fadin thì tôi cho rằng đây là mẫu xe tiêu biểu cho trường phái giá trị cốt lõi. Tức là khoảng 336 triệu các bạn không thể tìm thấy bất cứ một đối thủ nào có thể so sánh với Fadin về mức độ cứng bức khung gầm, về sức mạnh của động cơ hay là mức độ êm ái của cabin. Trong tương lai gần thì rõ ràng là Fadin sẽ không có một đối thủ nào thực sự là xứng tầm nếu Hyundai không mang về chiếc i10 thế hệ mới thật nhanh. Kia Morning vẫn đẹp mắt, vẫn nhiều công nghệ và chưa có một mức giá hấp dẫn hơn. Video flash review với chiếc VinFast Fadin tới đây là kết thúc. Các bạn nhớ nút đăng ký để theo dõi nhiều video thú vị khác của chúng tôi. Và hẹn gặp lại các bạn ở một video tiếp theo của GhiEup.